최근 동남아시안 게임에서 박항서 감독 없는 베트남의 축구에 대한 걱정이 많았던 상황이었는데요. 결국 일이 터져버렸습니다. 박항서 감독이 베트남 지휘봉을 잡은 뒤로 인도네시아에게 패한 적이 단 한 번도 없었습니다. 또한 박 감독이 있던 베트남은 2회 연속 이 대회 우승을 차지한 바 있습니다. 하지만 박 감독이 빠지자 베트남은 충격적인 결말을 맞게 됐는데요. 지금부터 동남아시안 게임 준결승전 베트남과 인도네시아의 경기를 함께 보시겠습니다. U22 Việt Nam là những cầu thủ mặc áo màu trắng ở phần sân phía tay phải và lượt cuối là trận thắng trước đội chủ nhà Campuchia với tỷ số 2-1. Khả năng ném biên tuyệt vời của Ahan không khác gì của tạt, và như vậy là đã có bàn thắng mở tỷ số cho các cầu thủ U22 Indonesia. Một tình huống dâng lên bất ngờ của Cô Mang, một pha bóng của U22 Việt Nam đã bị khu vực cấm địa, nhưng chúng ta hãy nhìn Cô Mang có thể hình tốt, đã rất mạnh mẽ băng lên và dứt điểm trong tình huống vừa rồi. Tương đối tích cực, chúng ta đã mạnh dạn đẩy cao đội hình và tìm kiếm được sự gắn kết trên hàng công. Văn Tùng rất là tuyến giữa của U22 Indonesia. Sanata rất nguy hiểm. Baga, Văn Chuẩn đã cứu thua. Một tình huống phòng ngự xuất sắc của Quang Văn Chuẩn, rất hay. Minh Trọng thứ hai, Văn Tùng, tình huống xử lý quen thuộc của Văn Tùng. Đáng tiếc là không có bàn thắng thôi. Bóng vừa rồi thực ra nếu như Văn Tùng bỏ bóng và bóng đến vị trí của Thanh Nhàn ở phía sau có lẽ là thuận lợi hơn. Đối thủ bẩm sinh có cơ hội thì anh sẽ tận dụng cách tối đa. Nguy hiểm! Sức ép đã được tạo ra và bàn thắng đã đến. Vẫn là Văn Tùng! Vẫn là Văn Tùng, bàn thắng thứ 3 của Văn Tùng bằng đầu và bàn thắng thứ 5 của cá nhân anh tại giải đấu năm nay. Tuyệt vời! Anh compa để dứt điểm đi trên khung thành là cú đánh đầu ngược, và khi bắn đầu của Văn Tùng, quả trái bóng là của Đức Vũ. Vâng, đúng là Văn Tùng, thực sự là hết nhạy cảm. Bàn thắng quá đẹp của Văn Tùng và nó cho thấy được bản. Đây là pha lên bóng của cầu thủ U22 Indonesia. Nguy hiểm. Ferry cũng là một trung vệ có chiều cao rất tốt. Ahan Pramata, Quang Văn Chuẩn, cú đá của Marcelino rất nguy hiểm. Như vậy là đã có bàn thắng nâng tỷ số lên 2-1 cho đối thủ U22. Đã đoán được bước một tốt, có vẻ như bóng đã khẽ chạm vào chân của trung vệ Ferry. Có lẽ là bàn thắng sẽ được SEA Games 32. Nhưng cách mà các cầu thủ U22 Việt Nam đang tiếp cận ở những phút tiếp theo tôi cho rằng là hợp lý. Thẻ vàng thứ 2 cho Anand Pramata của U22 Indonesia. Một quyết định rất chính xác của trọng tài Hegon Kim. Chúng ta sẽ chơi hơn người. Hiệp 1 Ahan Pramata đã với chiếc thẻ vàng thứ 2. Không hề có sự nhân nhượng nào đến từ trọng. Đường chuyền đầu. Rồi. Chân Đinh Xuân Tiến và đi vào lưới, chứ không phải là một pha dứt điểm có ý đồ chủ động của tiền vệ đến từ Sông Lam Nghệ An. Của Đinh Xuân Tiến, những áp lực mà U22 Việt Nam tạo ra là đủ lớn để khi Ngọc Thắng đã dâng cao để hỗ trợ tấn công. Những cầu thủ đang chơi tại SEA Games 32 không phải là những người được đánh giá quá cao về những phẩm chất cá nhân. Rất nguy hiểm. Ivan, rất tiếc là chúng ta đã để thua ở phút bù giờ thứ 6. Một tình huống phản công kinh điển của U22 Indonesia. Pha xử lý xuất sắc của đội này vẫn còn, nhưng có lẽ là cực khó để có thể thay đổi được tình hình. Trước tình huống để thua này thì chúng ta đã chứng kiến một vài pha bóng mà đội tuyển U22 Việt Nam cho dù có đông người nhưng chơi phòng ngự không thật sự triệt để. Và với cú đá có thể nói là 결국 베트남은 한 명이 퇴장당한 인도네시아를 상대로 막판 극장골을 허용하며 준결승 문턱에서 좌절을 맛봐야 했습니다. 트로시에 감독 취임 후 베트남 U22 대표팀은 도하컵서 1승 5패로 부진했습니다. 때문에 팬들은 트로시의 수완에 의문을 표해왔습니다. 하지만 트로시의 감독은 첫 술에 배부를 수 없다는 투로 동남아시안 게임에서 결과에 주목하라고 말했습니다. 예선 라오스 경기부터 삐걱대던 경기력은 싱가포르에게 간신히 승리를 따냈습니다.
이후 말레이시아와의 마지막 경기에서도 2명이 퇴장당한 유리한 상황을 맞고도 가까스로 준결승에 올랐습니다. 그만큼 경기력이 좋지 못했다는 평가가 팬들 사이에서도 계속 흘러나오던 상황이었는데요. 결국 인도네시아에 일격을 당한 것입니다. 상황이 이렇게 될 줄 알았던 것일까요? 베트남은 급작스럽게 베트남에 머물고 있는 박 감독을 호출했습니다. 베트남 우호친선 연맹은 9일 박항서 감독에게 민족 간 평화와 우호를 위한 감사훈장을 수여했습니다. 베트남 우호친선 연맹은 공산당 전위기구인 조국전선사나 정부기구로 박 감독이 받은 훈장은 연맹에서 수여하는 가장 높은 상인데요. 대표팀 지휘봉은 내려놨지만 박 감독의 인기는 여전했습니다. 응우엔 포엉응아 VUFO 회장은 지난해 수교 30주년을 맞아 포괄적 전략적 동반자 관계로 격상된 양국 관계는 진정성 정치적 신뢰 능동적인 경제 협력과 심도 있는 민간 교류를 바탕으로 한 성공적인 모델로 거듭났다며 이 같은 성과를 구성하는 중요한 요소 중 하나는 박 감독과 같은 개인과 민간단체의 중요한 공헌이라 말했습니다. 응아 회장은 박 감독은 축구뿐만 아니라 베트남 국민들의 절친한 친구가 됐다며 베트남 국민들은 선수들을 걱정하며 챙기고 사회공헌에 힘쓰며 코로나19 방역과 홍수 피해를 입은 중부 지역 사람들, 불우한 아이들을 도와주신 모습을 늘 기억하겠다고 밝혔습니다. 그러면서 박항서 감독님을 늘 기억하겠습니다. 감독님은 수천만 베트남인들의 영원한 영웅입니다라고 축켜 세웠습니다. 박 감독은 이에 대해 이러한 상을 받을 때마다 자격이 있나 되돌아보게 된다면서도 한국과 베트남 관계를 위해 더 열심히 노력하라는 뜻으로 받아들이고 상이 부끄럽지 않게 최선을 다하겠다고 소감을 밝혔습니다. 그는 지금 도전하고 있는 사소한 시작점들이 양국 우호 관계 발전에 기여할 수 있도록 최선을 다하겠다. 어디에 있든 항상 최선을 다하는 박항서가 되도록 노력하겠다고 덧붙였습니다. 공교롭게도 베트남 축구가 미덥지 않은 경기력을 보이고 있을 때 박항서 감독을 주변에 두고 감사훈장을 또다시 수여하는 것에도 의미가 있어 보입니다. 베트남은 아시안컵 조별 예선에서도 인도네시아와 한 조에 편성된 상황인데요. D조에 베트남과 인도네시아를 포함해 이라크와 일본이 한 조에 포함됐습니다. 피파 랭킹 149위인 인도네시아에게 발목을 잡히는 상황에서 베트남이 이길 수 있는 팀은 사실상 없어 보입니다. 아시안컵에서 어느 대회보다 기대를 걸고 있는 베트남이기에 트루시의 감독이 변변찮을 경우 박 감독에게 다시 지휘봉을 간청할 것으로 보입니다. 마침 박 감독도 베트남 감독 퇴임 이후 확실한 오퍼가 없는 상황이라 받아들일 가능성이 없는 것도 아닙니다. 최근 박항서 감독의 인도네시아 대표팀 감독설이 나오기도 했는데요. 베트남 언론에서는 최근 VTC 뉴스와 타오이사칠 등에 따르면 인도네시아 축구협회는 박항서 감독에게 대표팀을 맡아달라고 제안했습니다. 연봉 150만 달러, 약 19억 6천만 원이 제시됐다고 베트남 언론은 전했습니다. 이 액수는 박항서 감독이 베트남 축구협회에서 받은 연봉의 2배에 해당하는데요. 베트남이 정말 박 감독을 다시 선임하고 싶다면 최소 인니가 부른 금액보다는 높아야 할 것입니다. 300만 달러 아니면 꿈도 꾸지 마라 베트남. 이상 시온TV였습니다.